Xin chào các bạn. Trẻ khóc là một tín hiệu giao tiếp nhằm thông báo cho người lớn biết trẻ đang có một nhu cầu nào đó cần thỏa mãn. Nhưng việc trẻ khóc nhiều vào ban đêm khiến các bậc cha mẹ vô cùng lo lắng và mệt mỏi. Vậy đâu là nguyên nhân và nên xử lý như thế nào trong trường hợp này? Trẻ sơ sinh khóc vào ban đêm hay còn gọi là khóc dạ đề xảy ra hai trường hợp. Trường hợp 1 là khóc do sinh lý và trường hợp 2 là khóc do bệnh lý. Người lớn khi chăm sóc bé cần đặc biệt quan sát để nhận định xem bé khóc là thuộc vào trường hợp nào. Trẻ khóc do sinh lý xảy ra ở giai đoạn trẻ từ 2 tuần đến 3 tháng tuổi. Theo dân gian còn gọi là khóc dã tràng. Trẻ khóc một cách tự nhiên và kéo dài vào một thời điểm nhất định trong ngày, thường là vào chiều tối và đêm. Nguyên nhân trẻ khóc do sinh lý là do trẻ chưa thích nghi được với môi trường. Cụ thể hơn, lý do thứ nhất là trẻ muốn được ôm ấp. Trẻ đang sống trong môi trường dạ con của mẹ, khi ra ngoài trẻ cần được gần gũi, thích được nhìn thấy khuôn mặt mẹ cha, thích được nghe giọng nói, nhịp đập trái tim, mùi hương của cha mẹ. Nguyên nhân thứ hai là do trẻ đói. Trẻ đói thì khi quấy khóc, trẻ thường nhóp nhép miệng. Có thể lý do là do mẹ không đủ sữa, hoặc là người mẹ trong khi mang thai thường hay ăn đêm hay thức khuya đã hình thành cho bé những thói quen ngay từ khi còn trong bụng mẹ. Nguyên nhân thứ ba là do tã dơ, bẩn, chật gây khó chịu cho trẻ. Có thể chúng ta nghĩ chúng ta vừa thay nhưng bé tè ra rồi thì lại bẩn, nên bé cảm thấy khó chịu và khóc. Nguyên nhân thứ tư là do trẻ buồn ngủ, gắt ngủ. Nguyên nhân thứ 5, trẻ quá lạnh hoặc quá nóng. Nguyên nhân thứ 6 là trẻ mệt, do người thân có động tác mạnh khi tiếp xúc, nói to quá làm cho trẻ giật mình. Bởi hệ thần kinh của trẻ chưa hoàn thiện nên rất nhạy cảm với mọi thứ xung quanh. Đối với trẻ khóc sinh lý, chúng ta nên có một số biện pháp như: 1 là chúng ta tập thói quen ngủ đúng giờ đúng giấc cho trẻ, ngủ ngày ít đi và ngủ đêm nhiều hơn. Người mẹ khi mang thai cần có sinh hoạt lành mạnh, tránh thức đêm để tạo thói quen cho trẻ khi ra đời. Biện pháp thứ 2, nên tập cho bé bú vào bữa để bé không bị đói. Tuy nhiên cũng không nên để bé bú quá no, và người mẹ thì cần có chế độ dinh dưỡng đầy đủ để đảm bảo đủ sữa và sữa tốt cho bé bú. Biện pháp thứ 3 là ngay khi bé đang khóc, chúng ta phải kiểm tra ngay tã bỉm để đảm bảo tã bỉm của bé luôn được khô thoáng. Biện pháp thứ 4 là chúng ta phải luôn đảm bảo nhiệt độ, âm thanh, ánh sáng phù hợp cho trẻ trong phòng ngủ để không gian luôn được yên tĩnh và êm ái. Chúng ta có thể mở nhạc nhưng đó là nhạc ru nhẹ nhàng. Và một biện pháp đặc biệt quan trọng trong giai đoạn này đó là cha mẹ luôn ôm ấp, vuốt ve, massage cơ thể của bé để bé được tiếp xúc về da thịt và cảm giác gần gũi hơn. Thường thì những em bé được gần mẹ bao giờ cũng ít khóc hơn. Chúng ta yên tâm, không sợ bé hư đâu, vì sau giai đoạn này trẻ sẽ quen dần với môi trường bên ngoài và đến tháng thứ 3 thì hiện tượng khóc sinh lý ở trẻ sẽ tự hết. Trường hợp thứ 2 là trẻ khóc đêm do bệnh lý. Biểu hiện là trẻ khóc to, kéo dài và ngằn ngặt, khóc ưỡn bụng, co kéo lồng ngực, tím tái mặt mũi, thậm chí là bị nôn và không bú, nhìn rất là đau đớn. Trẻ khóc do bệnh lý xuất phát từ những nguyên nhân sau. Nguyên nhân thứ nhất có thể trẻ bị chấn thương, đau đớn ở một bộ phận nào đó. Nguyên nhân thứ hai có thể trẻ bị còi xương, thiếu canxi, trẻ mệt mỏi, khó chịu và gây rối loạn giấc ngủ. Nguyên nhân thứ ba, rối loạn tiêu hóa do tăng nhu động ruột, trẻ đau khóc hoặc người mẹ ăn những thức ăn lạ, trẻ bú vào và trẻ bị đi ngoài, đầy hơi vân vân, do hệ tiêu hóa của trẻ chưa hoàn thiện. Ngoài ra có thể có một số nguyên nhân như trẻ bị nhiễm khuẩn đường hô hấp, mũi, họng, viêm amidan, viêm họng, viêm phổi, viêm xoang, viêm phế quản vân vân. Khi trẻ ngủ thì chúng ta nên quan sát trẻ, nếu thấy trẻ thở bằng miệng, ngủ ngáy thì đó cũng là những biểu hiện trẻ bị bệnh hô hấp. Và rất nhiều các cái bệnh khác nữa như là các bệnh nội khoa như viêm tai giữa, trào ngược dạ dày vân vân. Vậy trường hợp trẻ khóc do bệnh lý thì chúng ta cần phải làm gì? Cha mẹ cần phải bình tĩnh, quan sát trẻ. Tạm thời là chúng ta có thể thay đổi động tác bế để trẻ đỡ khóc hơn, nhưng phải nhẹ nhàng và luôn luôn phải đỡ cổ bé.
Người mẹ cần bổ sung đầy đủ chế độ dinh dưỡng để đảm bảo đủ sữa cho trẻ bú. Đặc biệt là ngay sau khi sinh thì cho trẻ bú sữa non. Sữa non là sữa trong 72 giờ đầu sau khi sinh. Sữa non có lượng kháng thể gấp hàng nghìn lần so với sữa trưởng thành. Vì vậy mà khi trẻ bú sữa non thì trẻ có cái sức đề kháng cao hơn. Trẻ khóc do bệnh lý thì tốt nhất là chúng ta nên đưa trẻ đi bác sĩ khám càng sớm càng tốt. Chúng ta lưu ý cần tránh khi trẻ khóc, chúng ta thường là rung giật bé mạnh, gây tổn thương não, xương cổ của bé còn yếu, có thể bé bị gật cổ. Hoặc là có những trường hợp là đưa võng lắc quá mạnh, trẻ có thể là im bặt nhưng mà rất ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần, làm cho trẻ hoảng sợ. Có nhiều ông bố bà mẹ khi nghe thấy trẻ khóc thì mở âm thanh lớn để át đi tiếng khóc của trẻ. Như vậy rất ảnh hưởng đến thính giác của trẻ. Cho nên tốt nhất trẻ khóc do bệnh lý thì chúng ta nên đưa đi bác sĩ khám càng sớm càng tốt. Bởi vì nếu trẻ khóc dài ngày, áp lực lên thành bụng làm căng bụng lên, có thể gây lồi rốn, nặng hơn nữa có thể bị lòi ruột. Các bạn thân mến, trẻ khóc là một tín hiệu giao tiếp hết sức bình thường. Không có gia đình nào có trẻ nhỏ lại không có tiếng khóc, đúng không ạ? Nhưng trẻ khóc nhiều làm cho người lớn thực sự rất căng thẳng và mệt mỏi, nhất là người mẹ. Có thể gây mất ngủ, mất sữa, ảnh hưởng sức khỏe cả mẹ và con. Vì vậy, người thân trong gia đình, đặc biệt là người chồng, người cha, cần quan tâm, chăm sóc, chia sẻ, yêu thương với người vợ của mình để đảm bảo mẹ khỏe, con ngoan. Hãy nghĩ con khóc là bản nhạc tuyệt vời mà Thượng Đế tặng riêng cho người được làm mẹ, làm cha, mà không phải ai cũng có được diễm phúc ấy. Vì vậy, hãy cùng nhau yêu thương, vượt qua khó khăn để tiếng khóc, tiếng cười của trẻ luôn là nguồn động lực cho cuộc sống của người làm cha mẹ. Cuối cùng, nếu các bạn thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Cô Giáo My Nhon để không bỏ lỡ những video tiếp theo các bạn nhé. Xin cảm ơn các bạn. Xin chào.